Chào các bạn, Susu vừa mới đọc một bài thơ có chú bò tập hát đấy. Các bạn nhỏ có muốn biết chú bò hát như thế nào không? Cùng Susu đọc bài thơ chú bò tập hát nhé. Chú bò tập hát. Đôi mắt lim dim, đôi tai quát quạt, bò đứng tự tin, chênh vênh gò đất, cờ đuôi múa tít, cái mũi phí phò, bò say sưa hát, ậm bò, ậm bò. Cỏ cây ngơ ngác, chim chóc sững sờ, cỡ như ai khóc, hóa ra chú bò bữa nay tập hát. Lần đầu tập hát nhưng chú bò rất tự tin đấy. Chú đứng trên chiếc gò đất, đôi mắt lim dim, đôi tai quạt quạt, trông thật đáng yêu phải không nào? Vậy cỏ cây và chim chóc khi nghe tiếng bò hát thì phản ứng như thế nào nhỉ? Mình đọc lại một lượt nữa nào. Chú bò tập hát. Đôi mắt lim dim, đôi tai quát quạt, bò đứng tự tin, chênh vênh gò đất, cờ đuôi múa tít, cái mũi phí phò, bò say sưa hát, ậm bò, ậm bò. Cỏ cây ngơ ngác, chim chóc sững sờ, ngỡ như ai khóc, hóa ra chú bò bữa nay tập hát. Nghe tiếng bò tập hát, cỏ cây thì ngơ ngác, chim chóc sững sờ và cứ tưởng ai đó đang khóc. Nhưng các bạn nhỏ ơi, chú bò tự tin tập hát như vậy là rất đáng khen rồi phải không nào? Susu mong rằng chúng mình cũng sẽ tự tin như chú bò trong bài thơ trên. Giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại! Nhấn nút subscribe để cập nhật các video mới nhất từ Bookit bạn nhé!